Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Điện lạnh Mai Chi. Thì hôm nay mình lại tiếp tục làm video clip để hướng dẫn chia sẻ với các bạn một cái ban bệnh thực tế tại nhà khách hàng. Thì hôm nay mình làm video clip hướng dẫn các bạn về cái ban bệnh của cái máy giặt Toshiba model là B1000GV, máy 9 cân B1000GV. Khách hàng nói là hiện tượng con này là gì? Đang giặt thì bị mất nguồn. Lúc thì còn 34 phút thì mất, lúc thì bao nhiêu mất. Vừa nãy mình đã thử đang vắt thì ra xách đồ vào nó đã mất. Giờ mình ta bật nó lại không lên nguồn. Vâng, chào bà đi chợ về à? Đang giặt bị mất nguồn các bạn nhé. Con này thì bệnh thì lại liên quan tới mạch điện thôi. Rồi sau đây mình sẽ tháo mạch điện ra và kiểm tra sửa chữa cho các bạn cùng xem. Đây sau khi mình đã tháo bo mạch ra thì các bạn quan sát đây, mạch điện bị dán, đã từng ghé thăm ở đây ăn ở và cắn hết một cái lớp keo chống ẩm như này. Đây, các bạn nhìn hở hết cả linh kiện ra luôn. Đã sửa một lần. Đây, các bạn nhìn phân dán thì vẫn còn dính đầy này. Rồi bây giờ mình phích điện vẫn đang cắm, mình bật điện này, khoan này, không lên nguồn nhá. Rồi sau khi mình đã lật cái mạch lên được như này thì mình sẽ tiến hành đo điện đầu vào cấp vào. Máy bị mất nguồn thì chúng ta phải đo điện cấp vào. Đầu tiên chúng ta phải đo điện cấp vào đã. Rồi các bạn thấy là gì? Rồi điện cấp vào đang có là gì? 220V này. Rồi bật nguồn này, mình bấm nguồn này, bấm nguồn không lên. Rồi các bạn nhá, bấm nguồn không lên này. Rồi trước tiên này chúng ta phải trình tự kiểm tra hoặc mất nguồn. Đầu tiên là chúng ta phải gì? Kiểm tra cái nguồn thứ cấp. Nguồn vào là 220 và ok rồi. Chúng ta sẽ đo cái nguồn thứ cấp. Đo nguồn thứ cấp của cái máy giặt này thì chúng ta sẽ có 3 điểm đo. Hôm trước mình đã giới thiệu các bạn rồi. Thì điểm thứ nhất chúng ta sẽ có thể đo điện 12V ở ngay gì? Ngay chân diode Zener. Diode Zener, ngay diode Zener ở chân của IC quang, gần IC nguồn. Ở đây chúng ta có con Zener đây. Chúng ta sẽ gì? Bật nguồn. Khó quá nhỉ. Mình vừa làm vừa quay nên là hơi khó các bạn ạ. Rồi các bạn chờ tí, mình sẽ gỡ cái công tắc nguồn này ra ngoài để có thể là vừa làm vừa quay cho các bạn cùng xem. Rồi mình đã gỡ được cái công tắc nguồn ra đây rồi. Rồi các bạn quan sát cái đồng hồ đo điện. Mình sẽ chuyển về thang 50V. Dùng thang 50V DC chúng ta sẽ bấm công tắc. Có đấy. Rồi mình sẽ để cái công tắc lên đây. Rồi các bạn hãy quan sát mình bấm công tắc xem nó có điện không. Đó các bạn này thì mình bấm công tắc này, đồng hồ chỉ lên gì? Có một chút thôi, ta buông tay công tắc lại về này, các bạn nhìn này. Đấy, về. Mình bật rồi. Đấy các bạn thấy là gì? Mình quay gần đồng hồ các bạn xem này. Mình bấm công tắc gì? Kim đồng hồ chỉ lên một chút rồi về. Rồi như vậy là bệnh này là mất nguồn do cái nguồn cấp bị mất các bạn nhá, chứ không phải do thầy anh lao động. Đây hôm nay vừa làm một tay vừa quay nên hơi khó các bạn ạ. Thì mình chia sẻ cho các bạn là cái con này nó bị mắc bệnh mất nguồn thì chúng ta đo ở đây là nó không có nguồn cấp thứ cấp ra các bạn nhé. Thì cái này là nó bị dán để đá nhiều, nó ngấm bệnh thì lâu ngày nó sẽ bị hư hỏng cái linh kiện này. Thì hiện tại thì mình đã cắt chân IC quang ra. Đây các bạn để ý đây, mình cắt mỗi đầu một chân thôi. Khi mà các bạn thử trong mạch thì chúng ta cái mạch máy giặt thì để kiểm tra linh kiện này nó hơi khó, thì nó đổ keo rồi các kiểu nó hơi khó, thì chúng ta sẽ cắt một chân của linh kiện ra, mỗi bên một chân. Thì mỗi đầu có 2 chân thì các bạn cắt một chân ra để nó tách khỏi cái mạch điện. Sau đó thì chúng ta sẽ dùng thang đo cao nhất là thang 10K chúng ta đo. Đây mình sẽ vừa quay vừa đo cho các bạn xem.
Sau khi cắt một chân tách khỏi mạch điện ra thì chúng ta sẽ đo thang 10K. Đây. Đo và đảo chiều quay đo từng bên một. Rồi, các bạn thấy này, kim không lên này. Rồi mình đảo chiều quay đo này. Một chiều lên một chiều không lên là tốt, còn nếu lên hai chiều là hư hỏng các bạn nhé. Bạn thấy là kim lên này, một chiều lên và một chiều không lên là bên này tốt này. Chúng ta sẽ tiến hành đo bên này, vừa quay vừa đo nó hơi khó, một thông cảm tí. Rồi các bạn nhìn này, mình đo bên này quay đỏ bên trong là gì, kim lên này. Rồi mình đảo chiều quay đo này, mình đảo chiều quay đo này. Rồi các bạn thấy gì, kim cũng lên gần kịch kim. Như vậy đây gì, như vậy con này xác định là gì, bị hư hỏng IC quang, dẫn đến là gì, nguồn ra bị mất. Thì sau đây mình sẽ cắt hẳn cả hai chân còn lại ra, mình sẽ ra ngoài mình đo cho các bạn xem. Đây, mình đã cắt được cả hai chân còn lại nó rồi. Sẽ mang ra ngoài, chúng ta sẽ cắt một cái chân này nó hơi gập. Rồi chúng ta sẽ chỉnh lại cái chân của nó. Rồi. Đi đâu rồi? Con X quang đâu các bạn nhỉ? Đây, sau khi mình cắt ra ngoài như thế này rồi thì mình sẽ tiến hành đo lại cho các bạn xem. Chúng ta sẽ phải đo, khi chúng ta đã nghi ngờ nó hư hỏng thì chúng ta phải cho ra ngoài, chúng ta đo lại. Các bạn nhìn này, mình đo thang 10K này. Rồi, kim lên này, mình đảo chiều này, đảo chiều linh kiện này. Các bạn thấy là gì? Kim lên này. Đó, như vậy đầu bên này là bị chập các bạn nhé. Chúng ta đo đầu còn lại của nó. Chúng ta đo đầu bên này, chân 1 2. Các bạn thấy này, kim lên. Ta đảo que này. Đảo que hay chúng ta xoay linh kiện cũng được các bạn ạ. Đấy, các bạn thấy này, chỉ giờ một tí xíu thôi. Như vậy là con này hư hỏng IC quang các bạn nhé. Rồi các bạn này, sau khi mình đã thay thế IC quang mới, ta sẽ cắm điện vào. Chúng ta sẽ bật thử xem nó có nguồn chưa. Đây. Đấy, các bạn thấy không? Đấy, đây là biểu hiện của dòng máy Toshiba sau khi bị mất nguồn giữa chừng thì bao giờ chúng ta chúng ta bật lại nó sẽ kêu píp píp. Còn nếu bạn nào không biết thì chúng ta tắt đi, chúng ta bật lại. Còn nếu bạn nào biết thì chúng ta sẽ bấm nút khởi động luôn và nó sẽ thực hiện cái chương trình đang dang dở lúc trước. Đấy, mình bấm luôn bạn này, còn 13 phút. Đó. Thì nó sẽ gì? Rồi ok, mình sẽ tắt đi và bật lại cho các bạn xem nhé. Rồi, các bạn thấy không? Lên nguồn luôn. Vậy nguyên nhân hư hỏng con này là gì? Hư hỏng IC quang. IC quang làm việc ghim điện áp ở chân IC nguồn. Nguyên lý của cái nguồn bút áp này thì các bạn đã biết, mình đã chia sẻ, nó có những linh kiện tham gia chính, đó là gì? IC nguồn này, và một linh kiện không thể thiếu đó là cuộn cảm số 681.681. Đấy, IC quang và Zener ghim áp ở chân IC quang để tạo ra một cái điện áp ổn định 11V. Rồi sau khi thay thế IC quang mới thì các bạn thấy là nguồn đã gì? Nguồn đã lên ok như này. Đấy. Bật lại các bạn xem này. Rồi, vậy thì nguyên nhân hư hỏng nguồn nó có rất nhiều nguyên nhân, nhưng mà chúng ta biết cách nguyên lý bài bản thì chúng ta sẽ sàng lọc, chúng ta sẽ sửa chữa đúng nguyên nhân, chứ không phải là cứ mất nguồn thì chúng ta sẽ gì? Chúng ta lao vào chúng ta thay thạch anh. Một số bạn chúng ta chưa nắm vững thì cứ mất nguồn là các bạn đè vào thay thạch anh theo cái kinh nghiệm. Nhưng mà trong trường hợp này thì các bạn thấy là thạch anh mình vẫn để nguyên, mình không có động gì đấy. Chúng ta phải nắm được nguyên lý, chúng ta sẽ kiểm tra những cái bước cơ bản để xác định được cái căn bệnh, nguồn gốc rễ của nó thì sửa chữa nó sẽ mới mang lại cái hiệu quả lâu dài cho khách hàng được. Rồi, vừa rồi là những chia sẻ thực tế mình sửa chữa mạch điện
tại nhà khách hàng, mình chia sẻ cho các bạn tham khảo. Hy vọng là các bạn có thể tham khảo thêm. Bạn nào mà chưa biết thì chúng ta tham khảo thêm, và bạn nào biết rồi thì chúng ta có thể bỏ qua. Rồi, chúc tất cả các bạn thành công. Và nếu bạn nào thấy chia sẻ của mình hữu ích thì hãy like video khi đang xem, cũng như đăng ký kênh để ủng hộ cho kênh của mình. Và nhớ bật biểu tượng rung chuông để nhận được thông báo mỗi khi mình làm video clip chia sẻ mới về cái ban bệnh thực tế của máy móc, cũng như là chia sẻ về tài liệu kỹ thuật. Rồi, mình xin kết thúc video chia sẻ ở đây. Một lần nữa chúc tất cả các bạn thành công và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video chia sẻ tiếp theo của mình. Thân ái chào các bạn.